Vào lúc 10 giờ tối giờ miền Đông Hoa Kỳ ngày 2 tháng 1 năm 2026, theo lệnh của Tổng thống Mỹ Trump, Hoa Kỳ chính thức xâm lược Venezuela. Chiến dịch mang mật danh Quyết tâm tuyệt đối với mục tiêu bắt giữ Tổng thống Venezuela Maduro. Chiến dịch lần này đã huy động tổng cộng 150 máy bay từ Hải quân, Không quân và Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ, bao gồm F-22 Raptor, F-35 Lightning, F-18 Super Hornet, E-2 Hawkeye, B-1B Lancer, CH-47 Chinook, AH-64 Apache, UH-60 Black Hawk và RQ-170 Sentinel, v.v. Sau các cuộc không kích chính xác của máy bay chiến đấu và máy bay ném bom, Trung đoàn Không quân đặc nhiệm 160 đã vận chuyển lực lượng đặc nhiệm Delta đến thủ đô Caracas. Nếu là khán giả thường xuyên của kênh chúng tôi, chắc chắn các bạn không còn xa lạ với Trung đoàn Không quân đặc nhiệm 160. Đơn vị này có mật danh là Night Stalkers, kẻ săn đêm, chịu trách nhiệm thực hiện các nhiệm vụ xâm nhập, đột kích và giải cứu liên quan đến trực thăng. Tác chiến trong đêm tối là sở trường của họ. Chiến dịch Neptune Spear, ngọn giáo thần biển, tiêu diệt Bin Laden chính là do họ phụ trách. Tuy nhiên, khác với chiến dịch đó, lần này lực lượng chịu trách nhiệm bắt giữ Maduro không phải là đội SEAL mà là một đơn vị khác cũng lừng danh không kém, đó chính là lực lượng đặc nhiệm Delta. Chiến dịch bắt đầu chưa đầy 4 giờ, Trump đã đăng trên mạng xã hội tuyên bố rằng Maduro và vợ đã bị bắt và đưa về Mỹ, đính kèm một bức ảnh Maduro đang mặc bộ đồ thể thao Nike. Quả là một động thái gây chấn động dư luận cực lớn. Tại cuộc họp báo sau chiến dịch, Trump chỉ rõ rằng cuộc tấn công vào Venezuela lần này là nhằm thúc đẩy thay đổi chế độ. Hoa Kỳ sẽ trực tiếp quản lý Venezuela và giám sát quá trình chuyển giao quyền lực. Chúng tôi sẽ điều hành đất nước cho đến thời điểm có thể thực hiện một cuộc chuyển giao an toàn, đúng đắn và sáng suốt. Ngoại trưởng Rubio sẽ đảm nhiệm vai trò Tổng đốc Venezuela, chủ đạo việc phân phối tài nguyên và tái thiết chính trị. Phải biết rằng, tuyên bố thẳng thừng như vậy đối với Hoa Kỳ mà nói là điều hiếm thấy. Trước đây, mục đích phát động chiến tranh của họ đa phần đều mập mờ lảng tránh, chưa bao giờ công khai thừa nhận rằng chính là để lật đổ chính quyền. Vậy thì, tại sao Trump lại coi Maduro như cái gai trong mắt? Và tại sao Hoa Kỳ nhất quyết phải xâm lược Venezuela? Chào mừng các bạn đến với Beam and May Military, chuyên mục tiêu điểm các cuộc chiến tranh nổi tiếng. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng bàn về cuộc chiến dầu mỏ mới, xâm lược Venezuela. Nhìn chung, có 4 nguyên nhân cụ thể dẫn đến việc Mỹ xâm lược Venezuela: dầu mỏ, địa chính trị, ma túy và nhập cư. Trước tiên, hãy nói về dầu mỏ. Như lời ông Trump từng nói, dầu mỏ, Venezuela và dầu mỏ. Chúng ta sẽ tiếp quản nó. Chúng ta sẽ để những công ty dầu khí vĩ đại nhất thế giới khai thác số dầu đó. Venezuela sở hữu trữ lượng dầu mỏ phong phú nhất toàn cầu. Trữ lượng dầu thông thường đã được kiểm chứng vào khoảng 303 tỷ thùng. Số liệu gốc viết nhầm là 3.031 thùng, chiếm 17% toàn thế giới, vượt qua cả Ả Rập Xê Út để vững vàng đứng ở vị trí số 1 thế giới. Vào thập niên 90 của thế kỷ trước, Venezuela sản xuất hơn 3 triệu thùng dầu mỗi ngày, trong đó gần 2 triệu thùng được vận chuyển trực tiếp sang Mỹ. Nhưng ngày nay, sản lượng dầu của Venezuela thậm chí còn chưa bằng 1/4 con số năm xưa. Tại sao lại như vậy? Cần biết rằng, dầu của Venezuela rất đặc và nhớt, dầu thô nặng. Vì để điều kiện bình thường, nó thậm chí không thể chảy qua đường ống dẫn dầu. Vì thế, Venezuela buộc phải nhập khẩu dầu nhẹ, dung môi, từ các nước như Iran để trộn với dầu của mình thì mới có thể vận chuyển được. Nhưng vấn đề là, theo thời gian, hệ thống vận chuyển dầu mỏ khổng lồ này đang dần sụp đổ. Do thiếu bảo trì, đã có hơn 25 đường ống dẫn dầu bị nứt vỡ và rò rỉ. Để sửa chữa hoàn toàn và khôi phục lại mức độ như thế kỷ trước, cần ít nhất 58 tỷ USD. Đây không phải là một con số nhỏ đối với chính phủ Venezuela. Nhưng vỡ đường ống chưa phải là vấn đề duy nhất. Vấn đề nghiêm trọng hơn chính là chảy máu chất xám. Thập niên 90, Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Venezuela, PDVSA, có hơn 40.000 kỹ sư được đào tạo bài bản. Nhưng nay, chỉ còn chưa đến 12.000 người. Hơn nữa, đa số những người ở lại đều là lính mới thiếu kinh nghiệm. Những nhân tài thực sự đã bỏ sang Mỹ, bang Texas, Canada và Colombia.
vô vàn vấn đề chồng chất lên nhau, khiến Venezuela dần trở thành một quốc gia không thể tự mình khai thác, lọc hóa và xuất khẩu dầu mỏ. Tất nhiên, Mỹ nắm rõ tất cả tình hình này trong lòng bàn tay. Tại cuộc họp báo về việc bắt giữ Maduro, Trump thậm chí chẳng buồn che giấu nữa. Ông tuyên bố thẳng thừng rằng các công ty dầu khí Mỹ sẽ tiến vào Venezuela, đầu tư hàng tỷ đô la để khơi thông lại dòng dầu. Chúng tôi sẽ đưa các công ty dầu khí khổng lồ của Hoa Kỳ, những doanh nghiệp lớn nhất trên thế giới, tiến vào đó, chi hàng tỷ đô la để sửa chữa hệ thống cơ sở hạ tầng đã hư hại nghiêm trọng, cụ thể là hạ tầng dầu khí, và bắt đầu kiếm tiền về cho đất nước. Đối với Hoa Kỳ, việc kiểm soát dầu mỏ của Venezuela mang lại sức hấp dẫn kép. Thứ nhất, mặc dù bản thân cũng là một cường quốc sản xuất dầu mỏ, những Mỹ vẫn cần thêm thời gian để có thể hoàn toàn chấm dứt sự phụ thuộc vào nguồn dầu nước ngoài. Việc ổn định nguồn cung dầu từ Venezuela sẽ góp phần đảm bảo an ninh năng lượng và bình ổn giá dầu cho Mỹ, đồng thời còn giúp kiềm chế giá dầu quốc tế, gây ảnh hưởng lên OPEC và xu hướng thị trường dầu mỏ. Thứ hai, phần lớn dầu của Venezuela là dầu thô nặng, đòi hỏi quy trình lọc hóa đặc biệt. Trong khi đó, Mỹ lại đang sở hữu hàng chục nhà máy có khả năng xử lý loại dầu này. Hai bên bù trừ cho nhau, quả là một sự kết hợp hoàn hảo. Tóm lại, dầu mỏ là nguyên nhân chính dẫn đến chiến dịch quân sự này của quân đội Mỹ. Nguyên nhân thứ yếu chính là các yếu tố địa chính trị. Bạn vừa chứng kiến sự linh hoạt và tốc độ của đặc nhiệm Delta và biệt đội Night Stalkers trong video trên. Để thực hiện những pha đột kích chớp nhoáng, trang phục không chỉ cần bền mà còn phải cực kỳ thoải mái. Bạn không cần phải xâm nhập Venezuela, nhưng bạn cần một chiếc quần đủ chiến để đối mặt với thử thách hàng ngày. Quần kaki Joker phiên bản Tactical đời thường. Bền bỉ như giáp, chất liệu kaki cao cấp, dày dặn, chịu lực tốt, không bay xù dù bạn lăn lộn chiến trường công sở hay đi phượt đường dài. Linh hoạt tối đa, thiết kế Joker bò gấu gọn gàng, hỗ trợ vận động mạnh, chạy nhảy thoải mái không lo vướng víu, chuẩn phong cách năng động, thực chiến. Form dáng khí chất, tôn dáng, mạnh mẽ, mang lại vẻ ngoài bụi bặm và nam tính như những người lính thực thụ. Đừng để trang phục kìm hãm hỏa lực của bạn, trang bị ngay một chiếc kaki jogger để luôn trong trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Ưu đãi đặc biệt cho anh em xem video, link mua hàng mình để ngay dưới mô tả, anh nhớ tham khảo nhé. Được rồi, chúng ta hãy quay lại chủ đề chính. Lịch sử can thiệp của Hoa Kỳ vào Mỹ Latin có thể truy ngược về học thuyết Monroe năm 1823. Khi đó, Tổng thống Mỹ Monroe đã cảnh báo các cường quốc châu Âu không được mở rộng thế lực tại châu Mỹ, tuyên bố châu Mỹ là phạm vi ảnh hưởng của Hoa Kỳ. Kể từ đó, Mỹ đã lấy học thuyết Monroe làm bình phong để thường xuyên can thiệp vào công việc nội bộ của khu vực Mỹ Latin. Trong giai đoạn từ năm 1898 đến 1994, Hoa Kỳ đã gây ra ít nhất 41 cuộc thay đổi chế độ tại Mỹ Latin, trong đó khoảng 17 lần là trực tiếp sử dụng vũ lực. Cụ thể, đối với Venezuela, ban đầu quan hệ giữa Mỹ và nước này tương đối bình thường. Nhưng từ khi Chavez lên nắm quyền năm 1999, mối quan hệ đã xấu đi nhanh chóng. Chính quyền Chavez thực thi các chính sách xã hội chủ nghĩa, tiến hành quốc hữu hóa quy mô lớn ngành công nghiệp dầu mỏ, hạn chế các công ty nước ngoài hoạt động tại Venezuela và thực hiện nhiều chính sách chống Mỹ. Điều này ảnh hưởng nghiêm trọng đến lợi ích của Hoa Kỳ. Đỉnh điểm là vào năm 2002, CIA thậm chí còn bí mật ủng hộ một cuộc đảo chính nhằm lật đổ Chavez. Mặc dù không thành công, nhưng sự kiện này đã gieo mầm cho những xung đột dai dẳng sau này giữa hai nước. Đến năm 2013, khi Maduro lên nắm quyền, tình hình càng trở nên nghiêm trọng hơn. Chính quyền Maduro đã biến chủ nghĩa chống Mỹ thành tôn chỉ chính thức của Venezuela. Kể từ đó, hai nước luôn ở trong trạng thái căng thẳng tột độ, như cung đã dương, kiếm đã tuốt. Trong những năm gần đây, chính quyền Maduro đã tích cực tăng cường hợp tác với Nga, nước lớn phương Đông, Trung Quốc và Iran. Tháng 5 năm 2025, tại Moscow, Maduro đã ký kết một thỏa thuận đối tác chiến lược toàn diện có thời hạn 10 năm với Nga. Thỏa thuận này bao trùm các lĩnh vực năng lượng, viện trợ tài chính, chuyển giao công nghệ và hợp tác quân sự.
Bộ trưởng Ngoại giao Venezuela tuyên bố rằng đây là lần đầu tiên trong lịch sử một quốc gia Mỹ Latin ký kết một thỏa thuận quy mô lớn như vậy với Nga. Thỏa thuận này khiến Hoa Kỳ cảm thấy vô cùng bất an. Rốt cuộc, họ không hề muốn có một mối nguy tiềm tàng ngay tại sân sau nhà mình. Về phía nước lớn phương Đông, họ đã gia tăng ảnh hưởng tại Venezuela thông qua các khoản vay lớn và đầu tư vào cơ sở hạ tầng, đồng thời sử dụng đồng nhân dân tệ để mua trực tiếp dầu mỏ của Venezuela nhằm né tránh hệ thống thanh toán bằng đồng USD. Điểm này cũng khiến người Mỹ hết sức lo lắng. Họ không muốn chứng kiến các thế lực đối lập với đồng USD mở rộng ảnh hưởng tại châu Mỹ. Do đó, Hoa Kỳ đã lựa chọn xâm lược Venezuela để cắt đứt mối liên hệ giữa nước này với nước lớn phương Đông và Nga, đảm bảo vùng biển Caribe luôn nằm trong phạm vi kiểm soát của Mỹ. Trong một cuộc phỏng vấn, Ngoại trưởng Rubio từng khẳng định rõ ràng rằng Hoa Kỳ không cần dầu mỏ của Venezuela. Mấu chốt của vấn đề là tuyệt đối không thể để nước lớn phương Đông và Nga kiểm soát ngành công nghiệp dầu mỏ của Venezuela. Chúng tôi không cần dầu mỏ của Venezuela. Hoa Kỳ có thừa trữ lượng dầu mỏ. Điều mà chúng tôi tuyệt đối không cho phép đó là để ngành công nghiệp dầu mỏ của Venezuela rơi vào tay sự kiểm soát của các thế lực đối địch với Hoa Kỳ. Các bạn phải hiểu rằng tại sao Trung Quốc lại cần số dầu đó, tại sao Nga cần, tại sao Iran lại cần. Họ thậm chí còn chẳng thuộc về lục địa này. Đây là Tây Bán Cầu, là nơi chúng tôi sinh sống. Và chúng tôi sẽ không bao giờ cho phép Tây Bán Cầu trở thành bàn đạp hoạt động cho các đối thủ, các bên cạnh tranh và những kẻ kình địch của Hoa Kỳ. Vậy thì, ngoài hai nguyên nhân lớn là dầu mỏ và địa chính trị, những lý do còn lại chính là vấn đề ma túy và nhập cư. Đây là những nguyên nhân chủ yếu mà ông Trump viện dẫn để phát động cuộc xâm lược. Nhưng trên thực tế, so với hai lý do kể trên, vấn đề ma túy và nhập cư lại trở nên nhỏ bé hơn nhiều. Bởi suy cho cùng, dù nạn buôn lậu ma túy hay nhập cư trái phép có nghiêm trọng đến đâu, chỉ cần kiểm soát biên giới nghiêm ngặt là có thể giảm thiểu đáng kể. Cùng lắm cũng chỉ cần huy động lực lượng tuần duyên là đủ. Chưa bao giờ nghe nói việc trấn áp buôn lậu ma túy lại cần phải động đến cả tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân và tàu ngầm. Tất nhiên, lời giải thích của ông Trump đối với người dân trong nước lại cực kỳ đơn giản và thẳng thừng. Ông cho rằng cội nguồn của vấn đề ma túy và nhập cư nằm ở Venezuela. Việc kiểm soát biên giới chỉ là giải pháp phần ngọn chứ không trị được tận gốc. Muốn giải quyết triệt để, trước tiên phải lật đổ chính quyền Venezuela, sau đó hỗ trợ tái thiết một chính phủ dân chủ mới, giúp Venezuela phồn vinh và tự do. Khi đó, người dân sẽ không còn bỏ xứ ra đi và ma túy cũng không còn bị buôn bán tràn lan. Rõ ràng, cuộc xâm lược lần này của Hoa Kỳ là mượn sự hỗn loạn tại Venezuela làm cái cớ để định hướng dư luận. Họ khắc họa chính quyền Maduro như những tên trùm ma túy và bạo chúa, đồng thời tuyên bố hành động này là cuộc chiến chính nghĩa nhằm trấn áp tội phạm ma túy và bảo vệ người dân. Điều này có sự tương đồng kỳ lạ với chiến tranh Iraq năm 2003. Năm đó, Tổng thống Bush con cũng mô tả Saddam Hussein là một kẻ độc tài khủng khiếp, cáo buộc Iraq sở hữu vũ khí hủy diệt hàng loạt và lấy đó làm cớ để tiến quân vào Iraq. Thời khắc đó và thời khắc này sao mà giống nhau đến thế? Kết cục cuối cùng của Saddam là bị treo cổ, còn giờ đây Maduro đang trong quá trình xét xử. Ông ta sẽ có kết cục như thế nào? Tin rằng câu trả lời sẽ sớm được hé lộ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, đừng quên nhấn like, share và subscribe nhé. Các bạn muốn xem chủ đề gì tiếp theo? Hẹn gặp lại dưới phần bình luận.